Vâng, có lẽ là nền nông nghiệp của chúng ta cũng cần phát huy hơn nữa những ứng dụng của khoa học công nghệ cao vào sản xuất để tạo ra những bước đột phá hơn ở trong tương lai. Vâng, đúng là như vậy. Và trên thực tế thì Việt Nam của chúng ta cũng đã có những ứng dụng về công nghệ Internet vạn vật với hàng loạt các hệ thống cảm biến giúp phân tích, kết nối dữ liệu đất đai, dinh dưỡng, sinh lý, sinh trưởng của cây trồng, đồng thời thì ứng dụng các công nghệ nông nghiệp chính xác để có thể tự động hóa và tưới cây, bón phân đúng thời điểm với lượng cần thiết vừa đủ cho cây. Và chúng ta cũng đã ứng dụng công nghệ đèn LED trong canh tác ở trong nhà, công nghệ thông tin, thiết bị bay không người lái, thủy canh, người máy tích hợp và các bộ phân tích hoặc là các phần mềm hỗ trợ phân tích và hoàn toàn có thể thay thế con người đây Tú Anh ạ. Vâng, và tôi được biết là một số nơi trên địa bàn tỉnh Long An cũng đã áp dụng máy bay không người lái để dùng tưới phân bón cũng như là thuốc bảo vệ thực vật. Và đây cũng được xem là biện pháp để giúp cho nâng cao hiệu quả hơn, giảm những cái chi phí trong sản xuất nông nghiệp. Dù đã được bay thử nghiệm 3 lần trên lúa, nhưng đây là lần đầu tiên máy bay không người lái được áp dụng trên cây chanh tại ấp 2 xã Mỹ Bình, huyện Đức Huệ. Theo quan sát, máy bay có thể bay theo lộ trình đã được thiết lập sẵn. Khi hết thuốc, máy bay tự động quay về nạp thuốc rồi quay về vị trí cũ để phun tiếp. Nếu như trước đây, mỗi hectare lúa phải mất 250 lít thuốc bảo vệ thực vật, hàng giờ phun bằng tay, thì giờ đây nếu dùng máy bay phun thuốc chỉ mất 10 lít thuốc trên 1 hectare và mất khoảng 30 phút trên 1 hectare. Chi phí cho một lần phun xịt thuốc bằng máy bay không người lái dao động từ 250.000 đến 300.000 đồng 1 hectare. So với cái này là nó sẽ rất là tiện lợi so với cái thời gian để mà mình phun thuốc. Nó sẽ giảm bớt được cái chi phí của thời gian dân công để mình thuê để mình xịt. Nó sẽ giúp cho cái lượng hấp thu của cái cây chanh nó sẽ mau hơn. Trước mắt thì mình không có điều kiện thì mình mua thì mình sẽ thuê để mình xịt. Tuy nhiên, hạn chế của việc sử dụng máy bay không người lái hiện nay là giá thành khá cao với khoảng 500 triệu đồng và nông dân phải có kiến thức để sử dụng máy. Giải quyết bài toán này đòi hỏi người dân phải liên kết sản xuất, đồng loạt, diện tích tập trung và sử dụng cùng một loại giống. Hiện Hợp tác xã An Long đang có kế hoạch đầu tư thiết bị này để hỗ trợ hợp tác xã sản xuất và làm dịch vụ nông nghiệp. Hiện giờ là sản xuất là phải theo là cái công nghệ mới, bây giờ phải làm sao cho nó đỡ tốn cho bà con nông dân, tức là đỡ chi phí á. Cho nên nếu mà có máy về xịt thì rất là tốt rồi, cho bà con nó đỡ chi phí rồi đỡ nhân công nữa, nhân công mà hiện giờ rất là hiếm. Ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp là xu thế tất yếu để nâng cao năng suất, sản lượng, chất lượng cây trồng vật nuôi. Hy vọng trong tương lai, nông dân sẽ tiếp cận được nhiều hơn với các trang thiết bị, máy móc hiện đại, có chất lượng và phù hợp với từng vùng miền phục vụ sản xuất. Máy móc nông nghiệp, phân bón, thuốc trừ sâu, vật tư đầu vào, giống. Giữa hàng loạt các nhãn hàng được quảng cáo trên thị trường, đâu là nhãn hàng uy tín, địa chỉ tin cậy? Các sản phẩm hữu ích trong quá trình sản xuất nông nghiệp, chúng được sản xuất như thế nào? Những đánh giá khách quan của người tiêu dùng, cách nhận biết hàng giả, hàng nhái. Nhằm giúp bà con nông dân lựa chọn được những sản phẩm tốt nhất, tránh được những rủi ro không đáng có, VTC 16 lên sóng chương trình Nhà nông tin dùng vào lúc 18 giờ 50 phút thứ Hai hàng tuần, phát lại vào lúc 18 giờ 50 phút các ngày thứ Tư và thứ Bảy. Kính mời quý khán giả đón xem.